Ở đâu đó ngoài khơi vùng biển Nhật Bản có một hòn đảo nằm biệt lập so với phần còn lại. Mặc dù vậy, trên đảo vẫn có người sinh sống và có hẳn một hệ sinh thái rất đặc biệt. Và hòn đảo mà chúng mình đang nói đến chính là Aogashima. Hòn đảo này được mệnh danh là thiên đường bí mật của xứ sở phù tang. Vậy hòn đảo này có gì đặc biệt và đời sống của người dân trên đảo này như thế nào? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu trong video hôm nay nhé. Hòn đảo có địa hình tuyệt đẹp. Đảo Aogashima có diện tích 8,75 km², có chiều dài 3,5 km, bề rộng 2,5 km, cùng đường bờ biển trải dài hơn 9 km. Hòn đảo này nằm về phía đông nam Nhật Bản, cách trung tâm thành phố Tokyo khoảng 350 km. Đảo Aogashima thuộc một chuỗi các đảo núi lửa thuộc quần đảo Izu. Quần đảo Izu bao gồm một phần các đảo của Tokyo mở rộng ra Thái Bình Dương. Trong đó, đảo cực Bắc là đảo Oshima, còn cực Nam là đảo Sofuiwa. Mỗi hòn đảo đều có những đặc điểm sinh thái riêng. Trong đó, Aogashima là một trong những hòn đảo có con người sinh sống. Trong quá khứ, Aogashima là một ngọn núi lửa có niên đại từ kỷ đệ tứ, với thành phần cấu tạo rất phức tạp. Hòn đảo này được hình thành bởi tàn tích chồng lên nhau của ít nhất 4 miệng núi lửa dưới lòng đất. Cùng với đó là quá trình vận động địa chất kết hợp với hiện tượng biển tiến thoái qua từng thời kỳ mà Aogashima có được hình dạng như ngày hôm nay. Các vách đá xung quanh ôm lấy Aogashima làm cho hòn đảo như một chiếc hộp hình trái tim. Điểm cao nhất trên đảo đạt 423 m so với mực nước biển. Đường bờ biển xung quanh đảo không phải là những bãi cát vàng trải dài vô tận, mà chỉ là những bãi đá còn sót lại do quá trình vận động kiến tạo mà thành. Đặc biệt, Aogashima là một hòn đảo núi lửa đôi. Vì bản thân hòn đảo này đã là một miệng núi lửa, bên trong nó lại còn chứa một miệng núi lửa khác có tên Maruyama. Từ trên cao nhìn xuống, hòn đảo cứ như một công viên kỷ Jura của Nhật Bản vậy. Hiện nay, cơ quan khí tượng Nhật Bản đã xếp đảo Aogashima vào loại núi lửa hạng C do miệng núi lửa Maruyama vẫn đang âm thầm hoạt động và không biết lúc nào sẽ phun trào. Cuộc sống bình yên của người dân trên đảo. Lịch sử định cư của con người trên đảo Aogashima được ghi chép ngắt quãng. Nhiều người cho rằng những cư dân đầu tiên trên đảo là những thủy thủ bị đánh chìm thuyền, vì xung quanh hòn đảo này thời tiết hay bất ngờ chuyển xấu nên tàu thuyền rất dễ bị đắm. Một số khác cho rằng những cư dân đầu tiên là những hải tặc. Nhìn chung, những dữ liệu ghi chép về dân cư của hòn đảo bắt đầu xuất hiện từ thời Edo. Các tài liệu này còn ghi lại các hoạt động của núi lửa và động đất diễn ra từ thế kỷ thứ 17 đến thế kỷ thứ 18. Trong đó, lần phun trào gần đây nhất của núi lửa Aogashima diễn ra vào năm 1780 đã khiến cho phân nửa dân số trên đảo thiệt mạng. Dung nham gần như tàn phá mọi sự sống. Những người còn sống sót buộc lòng phải di chuyển đi nơi khác. Và phải tới 50 năm sau, hệ sinh thái trên đảo mới được phục hồi, sau đó mới có người quay trở lại hòn đảo này để sinh sống. Ngày nay, khác xa với sự đông đúc, chật chội của thành phố Tokyo, dân số trên đảo Aogashima chỉ duy trì ở mức 170 đến 200 người. Do nằm biệt lập giữa biển khơi và có dòng biển chảy mạnh, cùng với đó là điều kiện kinh tế, giao thông còn nhiều khó khăn, nên hầu như những người trẻ trên đảo khi mới 15 tuổi, các em sẽ buộc phải rời đảo, chuyển tới trường trung học ở thành phố khác để tiếp tục việc học. Rất ít người muốn quay lại đảo để lập nghiệp, nên hiện nay tình trạng già hóa dân số diễn ra ngày càng nhanh. Người dân trên đảo sống chủ yếu bằng nông nghiệp. Họ trồng trọt, chăn nuôi và tham gia các hoạt động đánh cá. Một số hộ dân cũng mở thêm các dịch vụ để tiếp đón khách du lịch như nhà hàng, xưởng sản xuất rượu, muối, làm homestay, cho thuê đồ cắm trại, câu cá. Nhìn chung mọi hoạt động trên đều rất bình dị và dân dã. Đặc biệt, cộng đồng cư dân ở đây rất mến khách. Do có ít người nên họ rất gắn bó. Khi một sinh viên rời đảo sau kỳ nghỉ, họ sẽ được người dân tiện trần rất nồng nhiệt. Cuộc sống của người dân phụ thuộc nhiều vào nguồn địa nhiệt từ núi lửa đang hoạt động. Họ tận dụng nguồn nhiệt này để nấu ăn và sưởi ấm. Tại khu trung tâm của hòn đảo có một nhà tắm hơi phục vụ cư dân và du khách. Họ có thể thư giãn với nguồn nước nóng đầy khoáng chất có lợi cho sức khỏe. Đảo Aogashima, nơi lẩn trốn sự ồn ào, xô bồ. Chỉ rộng chưa đầy 9 km², cảnh quan chủ yếu là bạt ngàn màu xanh, từ màu xanh của biển cả cho tới màu xanh của những khu rừng. Cùng với đó là màu xanh điểm xuyết của những mái nhà nhỏ bé. Mặc dù để tiếp cận hòn đảo là điều không hề dễ dàng, nhưng hàng năm lại có khá nhiều du khách ghé đến đây. Có thể họ muốn trốn những thị phi ồn ào, đi tìm cho mình sự an nhiên, trong lành. Nên đảo Onigashima là một nơi đáng để bạn ghé thăm. Để tới được đảo Aogashima chỉ có hai cách. Đầu tiên là đi phà. Xuất phát từ Tokyo,
Tới đảo Hachijojima. Từ đây, bạn có thể tiếp tục đi phà từ Hachijojima đến đảo Aogashima sẽ mất khoảng vài giờ đồng hồ. Tuy nhiên cách này mất rất nhiều thời gian và đôi khi không thể thực hiện được vì cảng Aogashima rất khó tiếp cận khi thời tiết xấu. Thậm chí đôi khi còn bị hủy chuyến. Bạn cũng có thể đổi sang trực thăng để di chuyển vì cách này nhanh hơn và chỉ mất khoảng 20 phút để bay từ Hachijojima ra đến Aogashima. Mạng lưới trực thăng ở Tokyo có khoảng 10 chuyến mỗi ngày, giúp vận chuyển người đi làm, bệnh nhân và khách du lịch tham quan các đảo thuộc sự quản lý của thành phố này. Tuy nhiên, cũng giống như phà, đôi khi trực thăng cũng không thể tiếp cận đảo do thời tiết xấu. Trên đảo Aogashima là nơi tọa lạc của thị trấn cùng tên. Nơi đây được xem là thị trấn nhỏ nhất Nhật Bản. Khác với sự đầy đủ, hiện đại của cơ sở hạ tầng ở thành phố Tokyo, cơ sở hạ tầng của thị trấn này khá đơn giản nhưng đầy đủ với trường học, bưu điện, trạm xá, nhà máy điện, nhà hàng, quán xá, xưởng sản xuất. Đặc biệt, đường xá ở đây nhỏ và dốc nhưng phần lớn đều được bê tông hóa. Trên đảo có một đường trục chính rất bình yên và hầu như không có xe qua lại. Đèn báo giao thông ở đây chỉ có tác dụng để cư dân biết là đèn giao thông đang tồn tại ở thế giới bên ngoài. Có thể nói, đây là con đường yên bình nhất ở Tokyo. Khi đến với đảo Aogashima, điều đầu tiên du khách phải thốt lên là nó quá đẹp. Đặc biệt là khi nhìn từ trên cao xuống, đảo Aogashima còn được lấy cảm hứng để tạo nên thị trấn Itomori trong bộ phim Kimi no Na wa nổi tiếng. Ngoài ra, đảo Aogashima còn nổi tiếng với rượu soju được trưng cất từ khoai lang. Khi tìm đến hòn đảo này, bạn sẽ được nghe những người địa phương giới thiệu về sản phẩm cũng như tham quan xưởng sản xuất và nếm thử rượu soju. Nhiều người từng đến đây chia sẻ, rượu soju ở đây có vị đặc biệt hơn so với phần còn lại. Thêm vào đó, thức ăn trên đảo đều được người dân tự sản xuất, chỉ có một số thứ được đưa từ đất liền nên rất ngon và tốt cho sức khỏe. Nếu bạn muốn đi du lịch trên đảo thì nên đi cùng hướng dẫn viên người địa phương. Hòn đảo là nhà nên họ hiểu nó ở đây hết và họ biết nơi nào nên đến và không nên đến đối với du khách. Địa điểm đầu tiên bạn có thể ghé thăm là miệng núi lửa Maruyama. Từ trung tâm thị trấn, bạn có thể đi bộ hoặc đi xe xuống bên dưới. Do thị trấn nằm trên cao, còn miệng núi lửa thì nằm ở bên dưới, nên người ta đã xây dựng một đường hầm dài đủ rộng cho 2 làn xe di chuyển xuống miệng núi lửa. Miệng núi lửa nằm ở chính giữa. Toàn bộ bề mặt được che phủ bởi một màu xanh của rừng. Có rất ít người sống ở đây vì theo khuyến cáo đây là một khu vực nguy hiểm. Người dân chủ yếu canh tác nông nghiệp quanh miệng núi lửa. Có một số con đường mòn giúp bạn tiếp cận Maruyama. Cái tên Maruyama cũng có nhiều ý nghĩa. Trong đó Maru có nghĩa là vòng tròn, còn Yama là núi. Nếu bạn muốn đi sâu vào miệng núi lửa cấp C này thì tốt nhất nên đi cùng người dân địa phương có nhiều kinh nghiệm. Khi đi sâu vào miệng núi lửa, nhiệt độ sẽ tăng nhanh, rất nóng. Ở một phần của bề mặt Maruyama, không loài cây nào tồn tại bởi hơi nước tỏa ra từ miệng núi lửa này. Vậy nên nếu đi vào trong khu vực này, bạn nên mặc những bộ quần áo đảm bảo và cần hết sức cẩn thận. Cách không xa khu vực miệng núi lửa là các nhà vườn, trang trại của người dân. Sản phẩm chính được người dân trồng là chanh dây, khoai lang, các loại trái cây và chăn nuôi gà. Do không có chợ nên hầu hết các sản phẩm đều được tiêu thụ bởi người dân trên đảo hoặc khách du lịch ghé thăm. Nằm gần khu vực miệng núi lửa Maruyama là nhà máy sản xuất muối Hingia. Du khách có thể tham quan quy trình tạo nên sản phẩm muối chất lượng cao từ nước biển ở đây. Được biết, nước biển trong khu vực này rất giàu khoáng chất và canxi. Quá trình kết tinh trải qua nhiều tuần nhờ làn khói bốc lên từ miệng núi lửa. Đây là loại muối cao cấp được sử dụng để chế biến một số món ăn Nhật. Nếu là một người yêu chim thì đảo Aogashima là nơi dừng chân của rất nhiều loài chim quý hiếm. Hòn đảo này đã được BirdLife International công nhận là khu vực chim quan trọng IBA. Đây là nơi sinh sống của quần thể chim bồ câu Nhật Bản, chim chích châu chấu Pliske hay chim chích chòe lửa Izu, vân vân. Khi đến đảo Aogashima, việc cắm trại ngoài trời là điều rất thú vị. Sẽ có một khu dành riêng cho bạn, nhưng bạn cần báo trước với chính quyền để họ đảm bảo an toàn, cũng như hướng dẫn bạn đến những địa điểm hợp lý. Khi đi cắm trại, bạn nên chuẩn bị một số thực phẩm như cá, trứng, rau củ để có thể tận hưởng hương vị của núi lửa. Do tận dụng nguồn nhiệt của núi lửa, nên người dân đã thiết kế các nồi nấu bằng hệ thống hơi nóng. Nên khi đến đây cắm trại, bạn chỉ cần chuẩn bị đồ ăn được sơ chế qua, sau đó cho vào những cái nồi hấp, rồi chờ đợi và sau đó thưởng thức. Hay nếu bạn muốn câu cá thì có thể di chuyển đến cầu cảng Sanpo. Đây là một khu neo đậu tàu thuyền duy nhất của đảo Aogashima. Mỗi tuần chỉ có từ 2 đến 3 chuyến tàu đến đây, chủ yếu là để cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu như gia vị, quần áo, thuốc men. Khi đến đây, bạn có thể mang theo cần câu để câu cá.
Xung quanh hòn đảo là nơi sinh sống của rất nhiều cá cam Nhật Bản, nên việc câu cá ở đây khá dễ dàng. Dù gần như cách biệt với thế giới bên ngoài, nhưng đảo Aogashima lại là nơi thường xuyên viếng thăm của những du khách muốn tìm sự thanh thản và thư giãn. Những cảnh quan nhiệt đới, nhất là khi đêm xuống, cùng với hệ động thực vật phong phú, luôn gây ngỡ ngàng cho bất kỳ ai lần đầu tiên chiêm ngưỡng. Do ít người sinh sống và lượt du khách không quá đông, nên đảo Aogashima là nơi đáng để bạn ghé thăm. Vừa rồi là đôi điều về đảo Aogashima. Các bạn thấy hòn đảo này thế nào? Liệu nó có giống như hòn đảo thiên đường nào đó ở trong các bộ phim mà các bạn đã từng xem? Hãy để lại ý kiến xuống phía bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại!